Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Như chúng ta đã biết, sau vụ khủng bố đánh sập cây cầu Crimea mà theo chính quyền của Nga, đó là một dịch vụ đặc biệt do những người Ukraine đứng đằng sau thúc đẩy. Ngay lập tức, cũng chính vào thời điểm đó, Tổng thống Putin đã ra một sát lệnh cắt cử tướng Surovikin với biệt danh kẻ mang đến ngày tận thế. Ông ngay lập tức đã khiến cho Ukraine chìm trong biển lửa bởi mưa bom bão đạn bằng những tên lửa tầm xa có độ chính xác cao vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của quốc gia này. Giờ đây, mỗi sáng thức dậy là những ngày mà công dân của Ukraine sống trong sự sợ hãi bởi không biết rằng hôm nay những tên lửa của người Nga sẽ tiếp tục rơi vào đâu đây. Một phương Tây tập thể luôn nói rằng những người Nga đã hết đạn dược. Nhưng sao mà đã gần một năm trôi qua, số tên lửa được những người Nga sử dụng mỗi ngày càng có tần suất nhiều lên. Chưa dừng lại ở đó, đây không phải là cách duy nhất mà vị tướng mang cái tên ngày tận thế gây ra nỗi ám ảnh cho công dân của Ukraine. Người đàn ông này còn tổ chức các cuộc tấn công bằng những máy bay không người lái UAV liên tục như những đàn chim trời rơi rải rác về khắp các vị trí trọng địa của Ukraine, bao gồm thủ đô của Kiev. Mất điện, mất nước, mất sưởi, mất toàn bộ. Thủ đô của quốc gia này chìm vào trong bóng tối. Trước những nỗ lực cố gắng khôi phục của quân đội Ukraine, việc sửa chữa có thể kéo dài tới hàng tháng, hàng năm, thậm chí là không bao giờ có thể sửa chữa xong nếu như những người Nga vẫn còn tiếp tục tấn công theo kiểu này vào thủ đô và các vị trí trọng điểm của đất nước họ. Tần suất chim bay tủ lạnh lạc của những người Nga nó nhiều tới nỗi mà Tổng thống online Volodymyr Zelensky đã phải thay đổi thời gian biểu của mình. Một tuần có 7 ngày thì 5 ngày ông ấy phải on stream để mà xin donate. Vào ngày hôm qua cũng vậy, vị Tổng thống online này phải on stream với những lời lẽ đầy hùng hồn rằng những kẻ đang tôn thờ tên lửa của những người Nga đừng nên hy vọng rằng sẽ có thể thay đổi được cán cân quyền lực tại nơi đây. Bài phát biểu đầy hùng hồn này đã cho chúng ta thấy phần nào sự bế tắc của quân đội Ukraine trong việc triển khai cuộc chiến này. Dù rằng ông ấy phát biểu còn rất mạnh miệng. Ông nói rằng các cuộc tấn công bằng tên lửa gần đây của Nga nhắm vào lưới điện của Ukraine sẽ không thể làm thay đổi bất cứ điều gì. Nga vẫn có đủ tên lửa cho các cuộc tấn công lớn hơn. Nhưng chúng tôi cũng vẫn có đủ quyết tâm và tự tin để tung ra những cú đấm của chính mình sau khi đã phải nhận những cú đấm đó. Zelensky thậm chí còn hồi tuyên bố rằng lực lượng phòng không của Ukraine đang hoạt động rất hiệu quả. Lực lượng này đã bắn hạ hầu hết các tên lửa hành trình và rocket vào buổi sáng hôm nay. Nhưng thật không may, cũng đã có một số mục tiêu chúng tôi không thể ngăn chặn nó. Người đàn ông của Nam này nói rằng những kẻ khủng bố thì cần một loạt các cuộc tấn công bằng tên lửa để ít nhất một số sản phẩm của họ đến đúng được mục tiêu đã định. Theo tuyên bố từ chính quyền Ukraine, thì hệ thống phòng không của quốc gia này đã đánh chặn gần 80% trong số 76 quả tên lửa tấn công của những người Nga. Điều này cũng có nghĩa là trong số 72 tên lửa hành trình và 4 tên lửa dẫn đường đã có 60 quả bị những người Ukraine bắn hạ. Theo chính quyền của Tổng thống Zelensky thì chủ yếu những tên lửa này được nhắm vào thủ đô Kiev. Trong số 40 tên lửa nhắm vào thủ đô của quốc gia này thì có 37 tên lửa được cho là đã bị quân đội của Ukraine đánh chặn. Thật sự tôi khá là bất ngờ trước khả năng đánh chặn tên lửa của quân đội Ukraine. Những số liệu mà chính quyền của Tổng thống Zelensky công bố nó không hề khớp với số liệu mà ông ấy xin donate sau khi bị tên lửa của những người Nga tấn công. Những lời tuyên bố đầy hùng hồn này từ chính quyền của Zelensky làm tôi nhớ lại những lời tuyên bố đầy hùng hồn của một phương Tây tập thể khi mà nói rằng những người Nga đã hết tên lửa rồi, chẳng mấy chốc thì quân đội của Ukraine sẽ duyệt binh trên quảng trường thủ đô Moscow. Được rồi, suy nghĩ này thì đa phần là của những người Mỹ nói tiếng Việt nói thôi, chứ một phương Tây tập thể cũng chưa dám nghĩ sâu xa như vậy. Chúng ta để ý tới một câu mà Tổng thống Zelensky nói như sau. Đó là Ukraine sẵn sàng chịu những cú đấm đầy đau đớn của những người Nga và sau đó bọn họ sẽ trả bằng những cú đấm khác. Điều này làm tôi liên tưởng tới một cuộc thi tát nhau. Đó là hai người đàn ông đứng cạnh nhau, mỗi người sẽ tát một quả. Ai là người gục ngã trước thì người đó sẽ thua. Cuộc chiến này có vẻ giống như vậy. Điều khác biệt duy nhất là cuộc chiến này sẽ là cuộc chiến của một người đàn ông có sải tay dài 2 mét đấu với một người đàn ông có sải tay chỉ dài 1 mét. Rõ ràng, chúng ta có thể thấy rằng với lợi thế quá khác biệt này, ai mới là người đang tát đau hơn. Điều này được chứng minh rõ ràng nhất sau khi Tổng thống Zelensky ca ngợi quân đội của mình đã đánh chặn các tên lửa của Nga hiệu quả như thế nào. Nhưng sau đó, ông ấy lại quay ra xin rất nhiều donate. Ông ấy nói rằng các cuộc tấn công liên tục của Nga vào mạng lưới điện của Ukraine đã dẫn đến tình trạng mất điện trên diện rộng. Vì vậy, bọn họ cần khoảng 17.000 máy phát điện công nghiệp hoặc lớn hơn nữa trong mùa đông của năm nay. Tổng thống Zelensky nói tiếp rằng cho đến nay thì Ukraine đã nhập khẩu khoảng 500.000 máy phát điện nhỏ. Nhưng để vượt qua được mùa đông năm nay thì chúng tôi cần khoảng thêm 17.000 hệ thống máy phát điện công nghiệp loại lớn.
Vâng, nếu quân đội của ông ấy có thể đánh chặn được hơn 80% hệ thống tên lửa của những người Nga, đặc biệt là vào những vị trí vô cùng quan trọng, thì tại sao ông ấy lại phải xin nhiều máy phát điện như vậy? Số lượng đã lên đến hơn nửa triệu máy phát điện. Vậy là hệ thống đánh chặn tên lửa của Ukraine chẳng phải là sử dụng những cánh đồng hoang và những ngọn núi như là một trong những vị trí trọng điểm cần được bảo vệ để đánh chặn toàn bộ các hệ thống tên lửa của những người Nga, còn các cơ sở hạ tầng, năng lượng của quốc gia này sẽ là những địa điểm không cần phải quan tâm để cho những người Nga có thể thành công bắn phá lấy le với thiên hạ. Những lời tuyên bố đầy sự bất nhất trước sau của Tổng thống Zelensky đã cho thấy cục diện trên chiến trường đang gây thiệt hại như thế nào cho Ukraine. Rõ ràng là quân đội Nga đã sử dụng một chiến thuật mới trong vài tuần nay mà ai cũng có thể biết được, đó là họ hoàn toàn nhắm các tên lửa của mình vào các mục tiêu quan trọng, đó là năng lượng của Ukraine. Do đó, việc cung cấp điện, nước và sưởi ấm của khu vực này liên tục bị gián đoạn, và rõ ràng là những điều này khổ nhất sẽ chỉ có những công dân của Ukraine. Ngay lập tức, người đứng đầu chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu là Joseph Borrell đã gọi những cuộc tấn công tên lửa mới nhất của những người Nga này là một tội ác của chiến tranh. Người đứng đầu vườn địa đàng này đã mô tả rằng các cuộc tấn công tên lửa của những người Nga vào Ukraine là một tội ác chiến tranh man dợ, tàn ác và vô nhân đạo. Chúng chỉ nhằm một mục đích làm tăng thêm sự đau khổ cho những người dân của Ukraine. Giờ đây, các địa điểm quan trọng như bệnh viện, dịch vụ cấp cứu và các dịch vụ thiết yếu khác sẽ bị mất đi nguồn cung cấp là điện, nhiệt và nước. Tôi hoàn toàn đồng tình với những lời nhận xét của người đứng đầu ngoại giao EU này. Bản chất của chiến tranh chính là sự đau khổ, mất mát và vô nhân tính. Nhưng dám đứng lên nói câu này, tại sao một liên minh châu tập thể vẫn còn đang tiếp tục hỗ trợ không những là tiền mà bao gồm cả vũ khí để cho những người Ukraine có thể giành chiến thắng trước những người Nga? Phải chăng đây chính là tiêu chuẩn kép trong truyền thuyết của những người phương Tây? Bọn họ luôn giao giảng đạo đức với cả những người khác, trong khi chính bản thân bọn họ liên tục nhồi thêm củi dưới đáy nồi cho ngọn lửa ngày một bùng phát hơn. Bạn cần một ví dụ chẳng phải ngay chính ngày hôm qua thì Liên minh châu đã quyết định một gói trừng phạt mới để mà áp đặt lên những người Nga. Thú thật là vào lúc này, gói trừng phạt mang số thứ bao nhiêu thì chúng ta cũng chẳng cần phải nhớ nữa. Bởi vì nếu nó thật sự có hiệu quả thì đã không có những gói trừng phạt mang số thứ N tiếp theo rồi. Chủ tịch của Ủy ban Liên minh châu Âu là Ursula von der Leyen đã công khai viết trên Twitter rằng gói trừng phạt mới này tập trung vào các lĩnh vực công nghệ, tài chính và truyền thông để có thể tiếp tục làm xáo trộn nền kinh tế cũng như cỗ máy chiến tranh của những người Nga. Theo người đứng đầu của vườn địa đàng EU cho biết, thì các biện pháp trừng phạt này nó sẽ có hiệu lực khi mà EU công bố chúng trên các phương tiện truyền thông chính thức của mình. Về cơ bản thì ngoài các biện pháp trừng phạt liên quan tới thương mại và tài chính, thì gói trừng phạt này bao gồm cả danh sách gần 200 tổ chức và các cơ quan sẽ bị áp đặt các biện pháp phong tỏa tài sản cũng như cấm đi lại trong Liên minh châu Âu. Von der Leyen đã nói rằng mục tiêu chủ yếu là những người và những tổ chức liên quan tới các cuộc tấn công vào dân thường và bắt cóc trẻ em. Nghe nội dung của các biện pháp trừng phạt, nếu chúng ta là những người không biết gì sẽ ngay lập tức có suy nghĩ rằng Nga là quốc gia độc ác nhất trên thế giới này. Họ tấn công vào dân thường và trẻ em. Nhưng từ sau cuộc đảo chính năm 2014 ở Ukraine và 8 năm dài dằng dẵng, những công dân nói tiếng Nga ở vùng Donbass bị chế độ mới của Ukraine kìm kẹp, phong tỏa, thậm chí sát hại mà không có một phản ứng nào từ các tổ chức quốc tế, dù rằng những người Nga đã gửi rất nhiều lần các văn kiện chứng minh cho điều đó. Nói về sự độc ác thì có một số quốc gia còn hơn những người Nga gấp bội, và Việt Nam chính là một minh chứng rõ ràng nhất cho cái mới đúng được gọi là mưa bom bão đạn như một cách để ban phát dân chủ cho chúng ta. Một loạt các biện pháp trừng phạt đầy vô nghĩa. Cục diện bây giờ của một châu tập thể thì chúng ta có thể nói ngắn gọn bằng mấy câu như sau: Zelensky thì hết tiền, EU thì hết hồn. Còn những người Nga với thành công của việc sử dụng những tên lửa tầm xa và các máy bay UAV không người lái, giờ đây quân đội của bọn họ đã được nhận thêm một loạt các hệ thống trinh sát nhiệt âm mang cái tên Penicillin. Nghe cái tên thì có vẻ nó rất giống như một loại thuốc kháng sinh nào đó, nhưng về mặt bản chất thì nó đúng là một loại thuốc kháng sinh cực kỳ mạnh, giúp cho chiến lược mới của quân đội Nga như hổ thêm cánh bằng cách có thể phát hiện được các mục tiêu từ xa của quân đội Ukraine. Bộ Quốc phòng của Nga cho biết họ đã nhận được một lô hệ thống trinh sát nhiệt âm mang số hiệu 1B76 Penicillin mới nhất. Hệ thống này có thể phát hiện hiệu quả các vị trí pháo binh của quân đội Ukraine, sau đó nó sẽ truyền lại tọa độ cho quân đội của Nga. Sau đó thì các tên lửa hành trình cũng như các máy bay UAV không người lái của Nga sẽ tiêu diệt các mục tiêu này ngay lập tức. Theo một nguồn tin thân cận với cả quân đội Nga cho biết, thì Penicillin đã được chứng minh tính hiệu quả trong các trận chiến ở Ukraine, bao gồm cả trong cuộc chiến chống lại pháo binh của NATO cung cấp cho quân đội của Kiev. Penicillin được thiết kế để trinh sát các vị trí bắn của pháo và rocket, cũng như các tên lửa phòng không và các tên lửa chiến thuật. Tổ hợp này sẽ thu sóng âm và sóng nhiệt từ các phát bắn cũng như các vụ nổ. Đồng thời nó cũng cung cấp cho người điều khiển tọa độ chính xác về vị trí súng địch để có thể vẽ thủ công cũng như tự động bản đồ điện tử. Điều quan trọng nhất là thời gian để có thể lấy được tọa độ của vị trí mục tiêu bắn không quá 5 giây. Nhìn từ dữ liệu, chúng ta cũng có thể thấy rằng hệ thống này mang lại lợi ích quá lớn cho chiến thuật mới của những người Nga.
Ưu điểm của tổ hợp penicillin nó không hề giống như radar phản pháo ANTPQ-36 của Mỹ trang bị cho quân đội của Ukraine. Penicillin không hề sử dụng sóng vô tuyến trong công việc nên nó không thể bị các thiết bị vô tuyến phát hiện cũng như bị các hệ thống tác chiến điện tử áp chế. Tóm lại là quân đội của Nga với việc được trang bị thêm hệ thống radar nhận âm mới này, bọn họ sẽ như hổ mọc thêm cánh. Các mục tiêu mà Nga lựa chọn ở Ukraine sẽ chính xác hơn, đồng thời nó cũng sẽ trở thành một ác mộng mới cho Tổng thống Zelensky trong mùa đông sắp tới. Còn với Liên minh châu Âu, họ luôn thể hiện cho chúng ta họ là những quý ông, quý bà đầy thanh lực, những người có thể cảm nhận được nỗi đau của người khác một cách đầy tinh tế. Họ cố gắng thể hiện sự dịu dàng, thấu hiểu với những người dân của Ukraine trước mặt truyền thông. Để rồi khi cánh cửa của cuộc họp khép lại, chỉ còn là các cuộc cãi vã về lợi ích. Khác hẳn với bộ mặt của họ đoàn kết chống lại Nga trên truyền thông, giờ đây đằng sau của hậu trường thì chính bản thân bọn họ đang vặn vẹo chi trên và chi dưới của nhau để có thể đạt được ít nhất là một sự đồng thuận. Phó chủ tịch nghị viện của châu Âu thì bị cáo buộc là nhận hối lộ ở quy mô gần như là công nghiệp, trong khi chủ tịch của Ủy ban Liên minh châu Âu thì cố gắng thuyết phục mọi người rằng nước Nga đang ở tình trạng rất tồi tệ và chúng ta cứ tiếp tục ra các lệnh trừng phạt là quốc gia này sẽ xong thôi. Những điều tưởng chừng như phi lý lại được bọn họ nói một cách đầy thuyết phục. Nó cho tôi một cảm giác rằng khi cánh cửa của Bruxelles đóng lại thì tất cả những người ở trong đó chẳng khác nào như những người đang bị phong tỏa bởi Covid. Thực sự là bệnh. Nó khiến tôi phát ngán thói đạo đốc giả của Liên minh châu Âu. Nên nhớ rằng các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu được thống nhất với nhau chỉ bằng tiền. Khi tài chính bị eo hẹp bởi các lệnh trừng phạt của chính liên minh này chống lại Nga, nó cũng đồng nghĩa với việc các quốc gia trong liên minh giờ đây chẳng mấy ai quan tâm tới các lệnh trừng phạt mới nữa, bởi vì với bọn họ có cũng được mà không có cũng chẳng sao. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.